xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Bảo Tim TV. Thì hôm nay lại là một video về chủ đề squishy giấy nữa nhé mọi người. Giới thiệu squishy giấy. Đây là cái bịch squishy giấy của mình, thì mình có rất là nhiều luôn. Bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem nha. Đầu tiên là một em combo sữa. Em này em sữa chuối nha mọi người. Em này thì cũng không có được chậm tăng mấy ha. Đây là mình có 2 em sữa dâu nha mọi người. Mình có một em sữa Milo nữa nhưng mà mình để riêng. Đây. Tiếp theo là một em sô cô la khổng lồ. Rất là bự luôn nha mấy bạn. Tiếp theo là một em màn thầu. Mình chỉ vẽ em màn thầu thôi nhưng mà mình không có cắt ra, mình lười á, nên là mình làm chữ nhật. Tiếp theo là một em phong cảnh. Ngồi đó nha các bạn. Nó hơi chói. Bỏ vô bịch rồi. Tiếp theo là một em màn thầu bịch vàng. Tại sao thì mình không có tô màu nha mấy bạn. Mình làm em này khá là lâu rồi, không có chơi nhiều, nhưng mà em này nó cũng không có nhăn máy ha. Hay là một em bánh choco pie 3D. Đây nó cũng không bề lên ha. Em này rất là chậm tăng luôn nha mấy bạn. Đấy, các bạn có thể thấy cái độ chậm tăng của nó. Em này thì rất là dễ luôn nha mấy bạn. Tiếp theo là một em kem đánh răng. Mình có 2 em kem đánh răng, này là em thứ 2 và 2 em kem răng nữa. Mình sẽ để kem răng và kem đánh răng chung một combo luôn nha mấy bạn. Em này còn rất là mới luôn. Còn xa thì nó bị lệch rồi, tại mình dán nó không có xem lại á, nên là nó bị lệch rồi. Tiếp theo là một em bạn lớp 43. Mình học lớp 4 với mấy bạn mà sắp đi lớp 5 rồi. Tiếp theo là một em mình khẩu trang. Cái này mình cũng làm lâu rồi á. Mình lười làm cái kiểu dạng này nè mấy bạn, cũng nên mình làm dạng xẹp luôn. Cái này cũng rất là chặt tăng ha. Mình vẽ rất là xấu luôn. Tiếp theo là một em combo đậu hũ. Mình có 3 em luôn nha mấy bạn. Đây là dạng nhỏ nè, còn đậu hũ kia là dạng to mấy bạn, nên mình để riêng. Đây là một em bánh cam. Đấy. Còn đây là em bánh kem nè. Làm rất là xấu luôn, cho nên mình bóp hay bạo lực xíu, không có được chậm tăng á, hay nhiều lỗ nè, bị móp nữa nha, nó bị móp nữa nè mấy bạn. Mình làm cao quá cho nên là nó không có được chậm tăng. Tiếp theo là một em chuột Mickey.
Em này rất là dễ thương luôn, mềm nữa. Tiếp theo là một em máy ảnh. Thì mình làm rất là xấu luôn, cái chỗ này nó rất là cao á. Theo là một em lát dưa hấu mini. Em này thì rất là dễ nhưng mà nó hơi dán hơi khó. Nói chung này thì làm mấy em này thì cũng dễ, nó không có khó mấy ha. Tiếp theo là một em bánh chưng. Cái này mình làm bằng giấy cứng này. Đấy, bằng giấy học sinh nha mấy bạn. Viết tập á. Theo là một em cam. Không có tô gì hết trơn á. Rồi tiếp theo em gì đó, cái này mình tự nghĩ ra, mình vẽ nè. Lúc này là mình chưa có bút lông á, cho nên là mình vẽ màu sắc. Màu sắc thì nó hơi xấu không? Này cái này mình vẽ bằng màu lông nha mấy bạn. Này, mình thấy màu lông thì nó sẽ dễ đẹp hơn á. Đây là em panda nè, rất là đáng yêu luôn. Mình có 3 em panda. Tiếp theo là một em bánh nho. Đây là em sữa. Mình có 5 em sữa rồi nha mấy bạn. Còn một em sữa cam nữa. Đây là em sữa Milo nè. Đấy, em này cũng khá là chập tăng nha mấy bạn. Đây là em trứng ốp la. Wow. Đây. Tiếp theo là một em icon. Xấu quá kìa. Mình làm rất là xấu á. Các bạn thông cảm nha. Lại là một em panda. Rất là xinh. Mình còn một em cún. Hai cái em panda này thì mình làm bằng màu sáp và bút chì nha mấy bạn. Mình tô bằng bút chì nè. Còn cái này mình làm bằng màu lông cho nên là nó rất là đẹp. Không có được chậm tăng nhưng mà rất là xinh. Đây, cái này rất là xấu luôn cho nên nè. Đấy, này rất là xấu, rất là xấu luôn á, xấu kinh khủng luôn. Đây là mẹ em Hatichi KXC. Mình không có làm đùi gà nên là mai mình sẽ làm đùi gà và quay lên các bạn xem nhé. Đây là em sữa cuối cùng. Làm khá là lâu rồi. Tiếp theo là một em cầu vồng. Mini như vậy không có được ta. Đây là em sữa chua. Trước khi mình làm rất là xấu. Và khi mà mình mới bắt đầu làm Wixi, mình lên mạng mình xem nó
cái này rất là đẹp luôn này. Sau khi mình làm á, nó bớt nó không có được á, bớt nó bị sao á, bị fail. Bây giờ mình đã làm được rồi, bớt rất là mềm luôn. Phải chỉnh lại cho nó đẹp. Chỉnh cho nó đẹp nha mấy bạn. Đây là em gấu. Đấy, đây là em sô-cô-la dâu. Cái này lúc mà mình mới làm này các bạn, nên làm còn xấu á. Tiếp theo là một em màn thầu mini. Nó bóp với split và bóp không có được á. Tiếp theo là một em đám mây. Cái này cũng nhỏ quá, bóp nó không có được á. Đây là em mèo nè. Đấy. Tiếp theo là một em bánh. Để nó bị xen. Mặc dù nó không có được đẹp. Đây có hình trái tim nữa. Sticker. Mình làm cái là sticker. Mình không có, tại mình hết con kem hai mặt rồi á. Đây là em combo xài mình cũng chưa để bật nữa. Đây, cái này thì nó bị đen như cái chỗ này rồi. Đây là em đơ hũ. Rất là xấu. Đây không có được đẹp nữa. Đây là cô gái. Cục tẩy. Đây là một em dưa hấu để mình làm theo các bạn gì ở trên phim nè, trên YouTube mấy bạn. Mình thấy bạn ấy làm rất là xinh cho nên là mình làm theo. Theo là một em mô lan. Không biết phải không nữa, mình đọc lại tại lâu rồi không nhớ nữa. Theo là một em snack khoai tây. Đây mini nha. Tiếp theo là một em dưa hấu. Em 4 màu. Đây là em màn thầu. Nó bị rách rồi. Đây là một em thank you. Cứng quá, đó không có được. Đây là em một cô gái. Vẽ xấu quá cả, không có vẽ đẹp được á. Đây là hai em cây răng. Đi dạng mini, còn đây là dạng hơi bự thôi, nó không có được mini, nó không có được bự. Còn cái dưới đầy cái gì không mà nữa này.
này mình tự cái này lúc mình làm đại mình cũng không biết làm gì nữa. Bóp cũng được á, nhưng mà có một cái mình bóp không thể được luôn, ghét luôn. Đấy. Đây. Wow, xẹp, bị xẹp xuống luôn. Đây. Đây là in chích tiếp. Và em cuối cùng là bông hoa hai mặt. Wow, thì bây giờ mình sẽ đếm, mình sẽ chụp có những cái. Thôi nào. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 đếm cho em 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 và cuối cùng là 62. Và rất là nhiều luôn nha mấy bạn. Ok, thì clip tới đây cũng kết thúc rồi. Tạm biệt mấy bạn. Nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Cảm ơn.